Chào tất cả các bạn, mình là Hà Serious. Phần lớn các loài động vật có xu hướng không có lòng trung thành với bạn tình của mình sau khi giao phối. Mặc dù vậy, thiên nhiên làm chúng ta ngạc nhiên bởi vẫn có một số giống động vật hình thành mối liên kết trọn đời. Hãy cùng tìm hiểu về thế giới động vật với chủ đề Top 10 loài động vật chung thủy nhất với bạn tình của mình nhé. 10. Loài mối. Nghe có vẻ lạ, nhưng một số loài mối cũng xứng đáng có một vị trí trong danh sách các loài động vật trung thành nhất với bạn tình của mình. Sau khi việc kết đôi xảy ra, mối tìm kiếm một nơi để sinh sản và phát triển mạnh. Nếu thành công, cặp đôi sẽ tạo ra một vương quốc mới, trở thành vua và hoàng hậu. Còn nếu chuyện này không xảy ra, chúng sẽ chết. Mối không bao giờ ngủ. Chúng xây dựng tổ của mình 24 giờ một ngày và hàng ngày cho đến khi chết. Mối chúa trong họ mối Themitidae có thể sản xuất 10 triệu quả trứng mỗi năm. Mối chúa cái có tuổi thọ dài nhất trong số các loài côn trùng trên thế giới. Một số mối chúa có thể sống từ 30 đến 50 năm, sinh sản hàng năm và tạo ra rất nhiều thế hệ. Đại bàng đầu trắng. Là biểu tượng quốc gia của Hợp chủng quốc Hoa Kỳ, đại bàng đầu trắng kết đôi suốt đời với bạn tình của mình. Chúng chọn cách chung thủy cho đến khi chết, hoặc cho đến khi đại bàng bị bất lực, không thể giao phối. Chúng cùng nhau xây tổ và thay phiên nhau chăm sóc con cái, sưởi ấm hoặc tìm kiếm thức ăn. Những con chim đại bàng non vẫn ở trong tổ một thời gian cho đến khi chúng có thể tự bảo vệ mình. Quá trình này được kéo dài nếu điều kiện môi trường xấu đi. Vào khoảng 4 đến 5 tuổi, đại bàng đầu trắng sẽ chọn một bạn đời thông qua phương thức tán tỉnh. Các cuộc tán tỉnh bao gồm nhiều tiếng gọi và màn bay lượn trên không. Cú. Cú là loài chim chung thủy và một lòng một dạ với bạn tình, không chỉ trong mùa sinh sản mà quanh năm. Cả hai cùng chăm sóc và nuôi dưỡng con non. Cú có đặc tính bảo vệ tốt. Các bà mẹ thường mất mạng trong nỗ lực bảo vệ con non, đôi khi chống lại những kẻ săn mồi có kích thước gấp đôi hoặc thậm chí gấp 3. Cú hoạt động vào ban đêm. Hầu hết các loài cú săn côn trùng, động vật có vú nhỏ và các loài chim khác, trong khi cũng có một số loài cú săn cá. Cú có thể quay đầu tới 270 độ về phía sau. Thay vì có nhãn cầu hình cầu, cú có mắt hình ống, lùi sâu vào hộp sọ của chúng. Điều đó có nghĩa là mắt chúng được cố định tại chỗ, vì vậy chúng phải quay đầu lại để nhìn. Kích thước mắt của chúng giúp chúng nhìn thấy trong bóng tối và chúng có tầm nhìn xa, cho phép chúng phát hiện ra con mồi từ khoảng cách rất xa. Không giống như hầu hết các loài chim, cú hầu như không gây ra tiếng động khi chúng bay. Wow. Cá thần tiên Pháp. Tên khoa học của cá thần tiên Pháp là Pomacanthus paru. Loài cá biển này gây chú ý vì sự trung thành với người bạn đời của nó, mặc dù chúng không quan tâm đến cá con của mình một khi chúng đã nở. Những con cá bố mẹ vẫn sống với nhau mãi mãi và bảo vệ nhau khỏi các cuộc tấn công từ những con cá khác. Ngay cả trong một bể cá nơi chỉ có chúng sinh sống mà thôi, những con cá xinh đẹp này vẫn duy trì vai trò bảo vệ lãnh thổ như vậy. Do cơ thể nhỏ bé của mình, cá thần tiên Pháp có thể bơi vào những vết nứt hẹp giữa san hô để săn mồi và ẩn náu trước những kẻ săn mồi. Chúng bơi bằng cách trèo những chiếc vây ngực, còn vây đuôi dài cho phép chúng chuyển hướng nhanh. Chó sói xám. Sói xám sống trong bầy đàn nơi có một con đực lãnh đạo và một con cái lãnh đạo. Chúng thường là những người duy nhất giao phối và sinh sản. Chó sói rất trung thành với người bạn đời và sẵn sàng chết để bảo vệ những chú chó con của chúng. Chó sói là thành viên hoang dã lớn nhất trong gia đình chó. Chó sói được coi là huyền thoại vì tiếng hú thú vị của mình. Chúng sử dụng âm thanh này để giao tiếp. Sói sống và săn mồi theo bầy. Chúng thường di chuyển trong khoảng cách xa, khoảng 20 cây số trong một ngày. Vượn. Vượn là một loài linh trưởng sống một vợ một chồng và hình thành mối liên kết trọn đời với bạn tình.
Đối với chúng, đây là một lợi thế giúp tối ưu hóa lượng thực phẩm và giảm bớt năng lượng cần sử dụng khi bảo vệ lãnh thổ. Ngoài ra còn nhiều lợi ích khác nữa. Chúng dành nhiều thời gian bên nhau, chia sẻ thức ăn và chăm sóc con cái. Vượn là một trong những động vật có nghi thức tán tỉnh kỳ lạ nhất trên thế giới. Những con vượn có cánh tay rất dài, vai linh hoạt và đôi chân khỏe mạnh, tạo điều kiện giúp chúng di chuyển trong các ngọn cây. Vượn là động vật dành cả đời ở trên cây. 4. Chim cánh cụt mào vàng. Vào mùa hè, chim cánh cụt mào vàng quay trở lại nơi chúng được sinh ra để gặp một đối tác phù hợp, tạo thành một cặp vợ chồng chung thủy và chung sống trọn đời. Những cặp vợ chồng này trở về Nam Cực, đến vị trí chính xác nơi chúng làm tổ lần cuối. Trên thực tế, chim cánh cụt mào vàng có thể rất hung dữ nếu nhìn thấy một con chim cánh cụt khác đang cố gắng quyến rũ bạn tình của mình. Chúng có một nghi thức rất đặc biệt nhưng thân mật, và sau khi giao phối, chúng sẽ chăm sóc trứng. Trong 3 đến 4 tuần đầu tiên sau khi nở, con trống bảo vệ tổ, trong khi con mái thu thập thức ăn cho chim con. Con trống không ăn gì trong thời gian này. Chim non có thể bơi và tự săn mồi trong khoảng từ tháng 2 đến tháng 3, ngay sau khi thay lông. Chim cánh cụt mào vàng có thể sống từ 15 đến 20 năm trong tự nhiên. Ba. Hải ly. Hải ly là động vật chỉ sống một vợ một chồng và sẽ trung thành cho đến khi bạn đời của chúng chết. Cả hai vợ chồng làm việc cùng nhau, duy trì tổ, tạo ra những cái hang lớn và hỗ trợ lẫn nhau để tồn tại. Khi đến tuổi trưởng thành, những con hải ly trẻ rời khỏi lãnh thổ để hình thành một lãnh thổ mới. Tuy nhiên, nếu thiếu lương thực, hải ly sẽ ở lại với gia đình và chờ đợi cho đến khi thức ăn được nhiều hơn. Ngay cả khi hải ly trẻ đã trở nên độc lập, người ta nhận thấy rằng chúng không di chuyển xa cha mẹ khi thiết lập một lãnh thổ mới. Hải ly là một trong những loài gặm nhấm còn tồn tại lớn nhất trên thế giới. Chúng có bộ lông dày, bàn chân có màng và cái đuôi phẳng bọc vảy. Với bộ hàm mạnh mẽ và hàm răng chắc khỏe, chúng đốn cây để xây nhà và đập, thường thay đổi môi trường theo cách mà ít loài động vật khác có thể làm được. Hai. Vẹt đuôi dài. Vẹt đuôi dài là động vật xã hội có thể cảm thấy cô đơn và buồn khi chúng không có bạn đồng hành. Chúng là một trong những động vật chung thủy nhất với bạn tình của mình. Vẹt đuôi dài cần một người bạn tình bên cạnh trong lồng để được hạnh phúc, và một khi đã quen nhau, chúng sẽ không rời xa nhau. Cái chết của một người bạn đồng hành hoặc bạn tình là điều kinh khủng khiếp đối với con vẹt, vì nhiều con có thể phải chịu đựng sự buồn bã tột độ. Tuổi thọ trung bình của vẹt đuôi dài là từ 12 đến 15 năm. Nếu một con vẹt đuôi dài ói thức ăn cho bạn, điều đó có nghĩa là chúng coi bạn là thành viên trong gia đình và đang cố gắng nuôi bạn như nuôi con non của mình. Loài vẹt này có thể học một vốn từ vựng rộng lớn. Trên thực tế, sách kỷ lục Guinness đã công nhận một con vẹt đuôi dài là con chim biết nói nhiều nhất. Nó tên là Puck, có vốn từ vựng hơn 1.700 từ. 1. Thiên nga. Thiên nga là động vật sống theo cặp. Chúng động dục vào những tháng mùa đông. Khi gặp một đối tác tiềm năng, thiên nga bơi gần nhau và thực hiện các động tác cổ đặc biệt. Một khi trứng được đẻ, con cái sẽ chăm sóc chúng, nhưng con đực cũng có thể thay thế con cái vào dịp nào đó. Thiên nga có đặc tính bảo vệ lãnh thổ mạnh, có thể hung dữ với những con thiên nga khác và thậm chí cả với con người nếu thiên nga được nuôi nhốt. Chúng hình thành mối quan hệ lâu dài với bạn đời và thậm chí sau khi chết, thiên nga không bao giờ tìm kiếm bạn đời nữa. Nhưng khi mà đỉnh núi không còn gốc cánh nữa, khi sông đã ngừng chảy từ lưa, còn thời gian ngừng trôi ngay bấn phân, dặn dắt chim giáo trong hư vô, Quỳnh dừng sẽ không buông tay mùi đâu, sẽ không rơi xa mùi nè. Nét dịu dàng của mùi tình lá thư Quỳnh phải bao về suốt đời.
Thiên nga trắng có tên gọi tiếng Anh là thiên nga trầm lặng, là một trong những loài chim bay nặng nhất thế giới và cũng là một loài chim rất thông minh. Nếu bạn đối xử tử tế với một con thiên nga, nó sẽ nhớ bạn như một người bạn mãi mãi. Tuy nhiên nó cũng ghi nhớ kẻ thù rất tốt. Thiên nga trở nên hung dữ khi bảo vệ trứng hoặc con non. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.